Mời các bạn nghe ông già lãng tử ca sĩ internet ca bài ca giọng cổ chuyện tình Lan và Điệp. Tôi kể người nghe đôi Lan và Điệp một chuyện tình ca dây đắng. Lúc tôi còn thơ tôi vẫn thường mộng mơ đêm viết thành bài ca. Thờ ấy đẹp vui như bướm trắng xài đắm bên làng. Lan như bông hoa ngàn thương yêu vô vàng. Nguyện thề non nước sẽ không hề lìa tan. Chuông đổ chùa xa chiều tan trường rồi đẹp chung Lan chung bước. Cuối néo đường đi đôi bóng hẹn mùa thi Lan khóc đợi người đi. Lần cuối gặp nhau Lan khẽ nói thương mãi nghe anh. Em yêu anh chân tình nếu duyên không thành. Điệp ơi Lan cắt tóc quên đời vì anh. Đẹp ơi mai anh lên trốn thành đô nhà xe cơ. Xin anh đừng quên bên đò ngang con sông nhỏ trốn quê xương em dò gió mong chờ. Xin đừng quên người yêu bé nhỏ thật thà trong đủ thành đầy sao qua cám dỗ đẹp đừng để lầm xa ngã bê tha. Đây chút tiền món từ lâu em dành giùm cháu anh làm lộ phí đường xa. Mai mốt đây khi danh phận rỡ ràng xin chớ phụ phàn tình sửa duyên cũ. Lan ơi dẫu mai đây đường xa dẻo dời thân ở thành đô mà lòng gửi về quê cũ bên người yêu chờ đợi bao ngày. Xin em mà đừng để già nghi ngờ dấu đèn đô thì ngọn xanh ngọn đỏ anh vẫn trọn đời thương nhớ mảnh trăng quê nhớ dòng sông sâu bên lỡ bên bồi nhớ con đò nhỏ sớm chiều đưa rước khách nhớ người yêu chúc ấm cho anh ăn học nguyện trọn một đời không dám phụ đổi thay. Nhưng ai đâu ngờ lời xưa đã chứng minh khi đời tan vỡ Lan đau buồn quá khi ai đẹp đã đi xây mộng gia đình. Ai nào biết cho ai đời quá chua cay duyên đành lờ về ai bao nhiêu niềm vui cũng vùi chôn từ đây vùi chôn từ đây. Lỡ một cũng đang phải chăng tình đời là dòng dây quan trai. Nếu vì tình yêu Lan có tội gì đâu sao vướng vào sầu đau. Nàng sống mà tem như đã
duyên bấm cô đơn, đôi môi xin phai tàn, thương thay cho nàng buồn xa nhân thế. Nàng thân cứ tờ bề đẹp ơi, vậy là anh đã quên rồi câu ước hẹn. Có lẽ họ đẹp, họ sang, họ nhà cao, cửa rộng, nên anh đắm, anh say, anh mê, anh mặn, còn nhớ thương chi người con gái quê mùa. Ôn cầm em thương như đợi chờ, con đò cũ còn cắm sao trên bến đợi, những người đi có bao giờ trở lại bến sông xưa. Thôi còn mong chi mơ ước đợi chờ, một lần đưa tiễn là trọn đời vĩnh biệt. Cánh bướm ngày xưa đã say mê khu vườn lạ, để cho lắng ngày nay cánh ru hương tàn. Lan ơi, điệp trọn đời yêu chỉ của Lan thôi, vẫn nhớ mãi câu hẹn thề năm cũ. Những người ta đã dùng quỷ quyền và thế lực buộc anh phải phụ phàng, quên bỏ tình xưa cho bên sông xưa dặn bấm một con đò, cho Lan éo rũ đau sầu trong tuyệt vọng, cho mảnh trăng xưa không còn soi chung bấm, cho đẹp và Lan chia biệt trọn đời. Thôi đẹp ơi, bận lầm mà chi nữa, mong anh trọn đời hạnh phúc với người ta, còn Lan với mối hận lầm phát áo nâu sầm chôn chặt niềm đau.